Cá vô chó, hay còn gọi là cá vô biển, là loài cá da trơn, sống trong môi trường nước lợ, nước mặn ở ven các cửa sông thông ra biển. Theo lý giải của các lão nông ở Cà Mau, thì loài cá này rất tinh khôn, ngư dân khó bắt hơn các loài cá khác. Trên lưng cá lại có một số sọc vằn như màu lông con chó dện. Có lẽ như vậy nên người ta mới nghĩ tới con chó và có tên gọi là cá vồ chó. Giăng xong thì mình lấy cái sào mình đuổi cho con cá chạy vô dính lưới. Từ mấy biển thì nó vô trong rạch. Mình giăng rạch này không có thì mình kiếm rạch khác mình giăng. Chạy đủ rạch luôn á. Mình về mình cân cho giữa cá bự 40, mình bán lẻ ở thị trường ngoài thì ký 70, 60. Cũng vòng vòng cũng có mà đi xa thì cũng có. Chỗ nào có thì đi à. Nó thì cũng có thường vậy đó. Tháng mưa thì làm hơi đỡ, thở thì gần biển nhiều. Thường cá vô chó đi kiếm ăn theo bầy, dọc theo các cửa sông thông ra biển. Người dân Cà Mau thường đánh bắt loài này theo hai cách là thả câu và giăng lưới. Cá đánh được cũng có trọng lượng từ 300g đến hơn 1kg. Mỗi ngày, một phương tiện đánh lưới cá vô chó thu được từ 20 đến 30kg, thu nhập từ 600 đến 1 triệu đồng. Do là loại cá da trơn, thịt mềm ngọt, thơm, ít tanh, nên cá vô chó thường được chế biến thành món lẩu chua cơm mẻ hoặc kho tương. Cơm mẻ có thể khử được mùi tanh của cá, mang lại hương vị thơm ngon và hấp dẫn hơn.